gặp gỡ nhà vô địch vật tay thế giới với bắp tay siêu khủng. Bắp tay phải to tới 46 cm đã mang về cho Matilas Chilet nhiều chiến thắng ở những cuộc thi vật tay tầm cỡ quốc tế. Anh chàng Matilas Chilet, người Đức, được sinh ra với cánh tay phải to đột biến so với cánh tay trái, nhưng điều này đã biến anh trở thành đô vật tay nổi tiếng và giành được nhiều chức vô địch trên thế giới. Matilas có vòng bắp tay lên đến 46 cm mà không có bất cứ sự can thiệp nào của dao kéo. Lý do là do một khuyết điểm di truyền cực kỳ hiếm của người đã làm cho xương tay của anh to hơn khoảng 33% so với cánh tay trái. Chính điều này, anh thường được ví von với chàng thủy thủ Popeye, dù nickname khi đấu của anh là Hellboy, chàng trai quỷ. Theo như Matilas, anh bắt đầu thi vật tay từ năm 16 tuổi. Khi đó, mẹ anh tình cờ thấy một tờ rơi quảng cáo ở trạm xăng và bảo anh hãy tham gia thử xem. Sau đó, Matilas đã là khách quen của một quán bar nhỏ, nơi thường xuyên tổ chức những cuộc thi đấu. Lúc đầu, Matilas thường hay bị coi thường bởi trọng lượng nhẹ cân của mình, 65 kg, và lúc đó chỉ là một đứa trẻ. Nhưng nhờ việc tận dụng độ khỏe cũng như dẻo dai của bắp tay khổng lồ, anh đã trở thành một đô vật tay thực sự. Anh thường xuyên tham gia các cuộc thi vật tay chuyên nghiệp và từ đó trở thành một tay vật có số má trên đấu trường quốc tế. Sau 10 năm thi đấu, ở độ tuổi 27, Matilas đã có 8 lần giành chức vô địch quốc gia Đức và có tới 14 lần giành hạng nhất ở đấu trường quốc tế. Thậm chí, có lần anh còn đánh bại cả một robot được thiết kế chỉ để vật tay. Giờ đây, Matilas đã là người nổi tiếng và trở thành đại sứ thương hiệu cho sản phẩm máy khoan cầm tay và còn quảng cáo cho hàng loạt nhãn hàng khác. Sau đây là một số hình ảnh vật tay đỉnh cao của Matilas và bạn nào có nhu cầu mua dụng cụ tập gym hãy kích vào link mô tả nhé. Xin chào và hẹn gặp các bạn ở video lần sau. Think about the times you let me go, falling through the cracks, emotional. I struggle to see what your reasons are, sitting in your balance silence.